Cái con IC chỗ này là IC tổng á, cung cấp nguồn tổng cho toàn bộ hệ thống. Kể cả lúc mà anh em sleep nó cũng hoạt động á, mà nó sẽ hoạt động ở mức điện áp thấp nha, ăn dòng rất là ít luôn. Mình sẽ đo tất cả các chân ở đây ha. Đây, các chân chính. Thì mình sẽ đo 1, 2, 3, 4 cái điện áp này xem nó có nha. Nó 4 con này, một trong 4 con này mà nó mất á, thì nó cũng ảnh hưởng đến cái main anh em, không có hoạt động đâu. Nãy mình thấy cái chỗ này nó chết rồi nè. Thì mình sẽ đặt nghi vấn một dấu chấm hỏi ngay cái chỗ cái con này ha. Chào anh em nha. Cái này là cái main của hàng Nintendo Switch OLED đó anh em. Cái này á là cái máy của khách á, đem qua nó bị cái tình trạng là không lên nguồn nha. Thì cái quá trình mà tháo cái main ra thì anh em đã xem những video trước á, mình đã có hướng dẫn rồi. Thì ở đây á, mình muốn hướng dẫn cho anh em á cách kiểm tra cái main này á, xem nó bị cái vấn đề gì nha. Thì các bước kiểm tra cái main này á, thì mình sẽ hướng dẫn cho anh em từ đầu tới cuối luôn, và bằng cái phương pháp loại trừ nha. Có nhiều cái bệnh á, mà mình quen thuộc á, thì mình đập vô là mình làm liền luôn. Còn những cái bệnh mà giống như mình không có xác định được nguyên nhân á, thì mình phải kiểm tra và dùng cái phương pháp loại trừ từng cái nguyên nhân nha. Thì bây giờ á, là mình sẽ hướng dẫn cho anh em từng bước luôn. Rồi nếu anh em thấy những cái video của mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha anh em, với cái nút đăng ký, để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Còn anh em muốn cái kênh mình duy trì được lâu hơn á, thì anh em hãy donate cho mình bằng cách là bấm vô cái nút Patreon hoặc cái nút thank nha, để mình có kinh phí để thực hiện cái kênh này và duy trì kênh này nha. Rồi, cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Mời anh em xem tiếp cái video mình kiểm tra cái main này từ đầu đến cuối và dùng cái phương pháp loại trừ để mình biết nguyên nhân tại sao cái main này á mà mở không lên nha. Rồi, ha. Đầu tiên á, là mình nếu mà cái main nó bị tình trạng mở không lên đó anh em, thì anh em bắt đầu là anh em phải kiểm tra tất cả các linh kiện ở đây ha. Thì các linh kiện ở đây xem nó có bị chạm chập ở đâu không. Thì anh em sẽ đo những cái nguồn đây. Đây là cái nguồn ở vô nè. Cái này là cái nguồn tổng nha anh em. Thì cái chỗ này á, nó sẽ lấy cái nguồn từ pin ha, đi vô ha. Và nếu mà anh em cắm sạc á, thì cái con IC này nó sẽ sạc cho anh em, và nó sạc vô cái cục pin này. Và đồng thời á, cục pin này á, nó cũng sẽ lấy điện từ đây, nó phân phối vô trong cái main của anh em, để cái main anh em hoạt động. Thì anh em biết là lúc mà mình cắm sạc á, thì cái máy mình vẫn chạy mà nó đâu có tắt đâu, đúng không? Đó. Thì mình sẽ kiểm tra những cái con tụ ở đây. Thì cái tụ với đo trở kháng ha. Thì những cái tụ nó rất là dễ bị chết nha. Có một số trường hợp nó chết mấy cái tụ đây nó cũng không có lên nữa. Thì phía trước phía sau luôn. Mình kiểm tra phía bên sau luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái đồng hồ VOM để mình đo nha anh em. Đây cái đồng hồ VOM của mình. Thì lúc mà chưa có biết coi nó có bị chạm chập không á, thì anh em tốt nhất anh em đừng có nên mở cái máy lên nha. Thì nhiều nguyên nhân á, nhiều khi nó bị lỗi á, mình cũng
không có biết rõ được cái nó bị cái gì, nên mình đừng có mở lên nhiều khi nó chậm chập á, nó lay ben sẽ chỗ khác nha. Rồi bây giờ là mình để đo được cái đó thì mình sẽ đưa qua cái mức x1 này nha. Đây, để đo tổng trở thì anh em để x1 cho mình. Đó, anh em kẹp hai cái que lại xem coi nó nằm ngay mức vị trí không chưa, thì mình xoay cái núm này để mình cân chỉnh lại chỗ này nè. Nếu mà nó về không là ok ha. Rồi bây giờ là mình sẽ đo cho anh em xem nè. Thì mình sẽ đo ở một cái cảnh toàn trước, rồi xong mình zoom lại cho anh em xem luôn ha. Tại vì cái cảnh toàn thì nhiều anh em cũng không thấy rõ đây á, thì mình sẽ đo cảnh toàn trước nè. Rồi một que nè, ở đây á, anh em giữ ngay cái điểm mát. Cái điểm mát là gì? Cái điểm mát là một cái điểm chung, tất cả các linh kiện đều có một cái chân ngay cái điểm đó nha. Thì anh em thấy những cái miếng nhôm nè miếng nhôm ha, những cái miếng nhôm màu trắng nè, là nó sẽ có một cái điểm chung với nhau hết, đó là điểm mát. Thì anh em để cái que màu đen ngay cái điểm mát ha. Rồi một chân anh em đo, đưa vô những cái chân tụ nè ha. Mình sẽ đo tụ trước, anh em coi có cái tụ nào bị chạm không. Thì một chân này là nó về mát nè ha, với một chân này là có trở kháng nè. Đó, mình sẽ đo hết. Đó, có trở kháng nha. Cái nào mà không có trở kháng có nghĩa là nó bị chạm nha anh em. Anh em phải cẩn thận lưu ý những chỗ đó. Đây mình đo trở kháng chỗ cái cuộn dây cấp nguồn nha. Ok nè, nó có trở kháng ha. Cái chỗ này là IC mà cho cái CPU với RAM anh em. Coi IC này IC nguồn cho CPU với RAM. Ok ha, có nè, có trở kháng nha. Rồi mình sẽ đo ở phía trên đây luôn. Cái IC này là 3.3V đây. Có nè ha, có trở kháng ha. Rồi anh em thấy mình đo những cái chỗ đó ha. Bây giờ mình zoom lại mình đo là cho anh em dễ nhìn nè. Đây, mình sẽ zoom lại, zoom cận lại luôn. Đó. Hồi nãy là mình đo ở chỗ hút chỗ này nè ha. Bây giờ mình zoom cận lại cho anh em dễ nhìn. Kiếm cái gì kê lên cho nó đỡ bị chói sáng ha. Rồi. Ok. Rồi ha. Đó, dễ nhìn nào. Rồi, bây giờ mình sẽ đo. Nãy mình đo chỗ cái điểm này nè, những con IC cho nên cái này cái tụ ha. Bên đây là có trở kháng nè, bên đây là mát nè, có trở kháng nè ha, có trở kháng nè, đây mát nè, ok nè. Thì anh em có kiểm tra, anh em cũng đo những cái chân này cho mình nha. Chỗ này là cuộn dây chỗ ngõ ra nè, có trở kháng ha. Ok. Rồi, mình sẽ đo tiếp cái con IC chỗ cấp nguồn cho CPU với RAM đây. Ok. Ok. Ok ha. Rồi. Thì còn chỗ này nữa. Đây.
Con IC này chỗ nguồn 3.3V ngay đây, đo luôn. Đây là mát nè, mát nè, đây có trở kháng không, có trở kháng đây, có ha, đây là mát nè. Ok nha. Rồi cái đến là mình sẽ đo phía dưới nha, phía mặt bên dưới luôn. Đây, mình sẽ lật cái mặt này. Rồi mình sẽ đo những cái chân này, còn mấy con tụ lớn nè, chỗ này không nè, có trở kháng nè ha. Có trở kháng nè, có trở kháng ha, có nè. Yeah. Rồi, mình sẽ đo cái con IC này, chỗ IC nguồn cho tất cả các linh kiện ở trên máy nha anh em. Con này cũng khá quan trọng, nó quản lý nguồn luôn. Con này mà chết thì nó cũng rất là nguy hiểm nha. Cái máy anh em cũng không có chạy đâu. Để coi nó có bị chạm đâu không. Rồi, tất cả linh kiện đều ok nha. Mình cũng zoom lại luôn cho dễ nhìn. Tất cả linh kiện mình thấy là cảm giác là ok, nhưng mình cũng phải đo lại. Thì anh em mà sửa cái switch đó, anh em bị cái trường hợp này anh em cũng phải nên kiểm tra kỹ lại coi nó, cái main mình nó có bị những cái vấn đề như vậy không. Thì mình sẽ loại trừ ra từ từ để mình biết cái bệnh của nó nằm chỗ nào nha. Có những trường hợp mà nó biểu hiện ra thì anh em ăn luôn, anh em bụp cái là dính ha. Còn những cái trường hợp mà nó không biểu hiện ra như vậy á, mình không biết lỗi gì á, thì mình sẽ được kiểm tra hết luôn. Thì sửa mà phải từ từ thôi, không có gấp được. Ok ha, có nè. Rồi mình sẽ đo tiếp cái chỗ này luôn, con IC tổng, IC cấp nguồn tổng ha. Có nè ha, có nè, có nè, có trở kháng nè, có trở kháng nè, có trở kháng ha, có trở kháng. Rồi mấy cái này là có trở kháng hết nha anh em. Rồi mình kiểm tra thấy là cái main mình nó không có bị chạm ha. Thì cái đến là mình kiểm tra nguồn xem cái con IC này có chết cái nguồn nào không ha. Thì cái nguồn chết đó thì nó cũng ảnh hưởng đến cái máy anh em. Nó chết một cái con IC nào đó thì nó không có thấy chạm đâu, mà nó vẫn cái máy anh em vẫn thiếu một cái gì đó thì nó sẽ không chạy được đâu. Thì mình sẽ kế đến đó là mình sẽ kiểm tra những cái điện áp ha. Mình sẽ kiểm tra điện áp phía trên phía dưới để coi nó có bị vấn đề gì không. Rồi mình sẽ tiến hành kiểm tra điện cấp nguồn và kiểm tra điện áp cho anh em xem nhé. Rồi mời anh em xem tiếp video của mình. Rồi bây giờ để kiểm tra mà điện áp trên cái main đó anh em, thì anh em dùng cái mạch test dòng này cho mình ha. Rồi anh em để đây.
Anh em cắm cái nguồn chỗ cái pin này vô nha. Rồi cắm vô thì lúc này nó chưa có hoạt động nha anh em, tại vì mình chưa có kích cái nút nguồn lên đó, thì nó sẽ chưa có hoạt động đâu. Anh em dùng cái nhíp anh em kích chỗ này lên, nó có một cái nút nguồn ở đây ha. Đó, lúc này là cái men nó hoạt động rồi nha, mà nó bị cái tình trạng á, anh em thấy không, nó bị sụp cái áp ở đây. Bình thường á, nếu mà đủ nó có vấn đề, nó có những cái vấn đề nha, nó nếu mà ok á, tốt á, thì nó sẽ chạy lên trên đây, nó sẽ nhấp đây, rồi nó sẽ chạy một chút rồi nó sẽ rút về vị trí không ha. Còn cái vấn đề này nó là bị mất sụp áp nha, nó không được chạy lên tới trên đây mà nó đứng im ở đây. Thì nó có một cái tình trạng nữa y chang cái tình trạng này á, thì nó sẽ đứng ở mức 0.2 nha. Còn ở đây á thì mình thấy là nó ở mức 0.1 nha. Thì anh em sẽ lưu ý những cái tình trạng này để mình sau này á, mình gặp cái trường hợp này á, thì mình sẽ kiểm tra nó dễ hơn. Thì cái đồng hồ ampere này á, thì mình sẽ là 1 ampere nha. Mình sẽ thấy cái mức này ở 0.1 mấy á, 0.1 mấy nè, nó vừa qua mức 1 ở đây. Rồi cái đồng hồ thì nó thể hiện tình trạng mà dòng ăn thôi. Thì giờ mình sẽ đo điện áp nha, tại vì cái dòng ăn của cái men đó nó cũng ảnh hưởng đến coi cái men nó có hoạt động hay không á. Thì anh em coi cái dòng. Thì bây giờ mình sẽ coi điện áp để mình kiểm tra những cái con IC này. Đầu tiên á, là anh em đo cái điện áp chỗ ngõ ra của cái pin nè. Pin nó sẽ đi ở đây qua đây ha. Con IC này nó sẽ cấp nguồn sơ cấp cho cái toàn bộ hệ thống nha. Thì mình sẽ đo đây á. Mà trước khi đo thì anh em kiểm tra ở trên đây, mình sẽ chỉnh về mức 10 nha, 10V ở đây. Mình sẽ đưa vô đây mình coi coi nó có lên không. Ở đây á, mình thấy á, là nó lên cũng là 4V nha anh em, 3 chấm mấy á. Cái đồng hồ này là 3.7 ha, 3.7 mình đo ở đây là thấy lên tới gần 4V luôn. Chỗ này 4V ha, mình đo ở đây thử đây, 4V nè. Đó, cỡ đó, tại cái pin này là pin mới anh em, cái mình mới sạc nên cái điện áp nó hơi cao một chút. Đó, ok ha. Này là có nguồn vô rồi nè. Đó, nguồn có nè. Rồi sẵn đó mình sẽ đo cái điện áp chỗ 3.3V ở đây luôn, xem nó có không nha. Đó, 3.3V là có nè anh em. Có một số cái con IC nó phải cần cái điện áp 3.3V ở đây nha. Thì mình đo thử coi nó có không. Nó có nè. Rồi ok, vậy là có điện áp chỗ sơ cấp ha, với điện áp 3.3. Thì mình sẽ zoom lại để mình cho anh em xem kỹ hơn cái nãy giờ mình đo cái gì. Rồi mình zoom kỹ vô nè. Đây. Đó. Đây. Cái điện áp chỗ này, mình sẽ đo cái điện áp chỗ này. Cái chân chỗ này ha. Đó. Cái này là ngõ ra nè. Có luôn ha. Rồi. Mình đo điện áp 3.3V thì chỗ này. Chấm 3V này đây, đó luôn. Đây, nó là cái chân này nha, có nè. Ok ha. Về điện áp ở cái phần phía bên trên đó thì trên cái con IC cái men đó thì nó ok ha, mình thấy nó đầy đủ điện áp đó, nó không có thiếu. Rồi bây giờ mình sẽ đo điện áp phía dưới cái men bề mặt phía dưới nè.
Thì anh em cũng phải để ý nha, cái đồng hồ dòng của mình nó cũng có cấp dòng á, có cấp nguồn á, nó mình mới đo được. Rồi bây giờ là mình sẽ đo cái chỗ này ha, những cái phần chỗ này. Cái con IC chỗ này là IC tổng á, cung cấp nguồn tổng cho toàn bộ hệ thống. Kể cả lúc mà anh em sleep nó cũng hoạt động á, mà nó sẽ hoạt động ở mức điện áp thấp nha, ăn dòng rất là ít luôn. Mình sẽ đo tất cả các chân ở đây ha. Đây, các chân chính. Đây. Có, chân này không có nha anh em. Rồi để mình lấy cái sơ đồ ra cho anh em xem á, là mình đo cái chỗ đó là đo những cái chân nào. Tại vì cái chỗ đó thì nó có cái mức điện áp quan trọng chỗ đó lắm. Đây. Đây. Chỗ cái con IC nãy mình đo là chỗ này nè anh em. Chỗ này là 1.8 nè ha. Đây. Cái con chỗ này là 1.8 nè. 1.8 nè. 1.3 ha. Chỗ nó 1.3 nãy nè, không thấy nè. 1 nè, 1.1 nè ha. Thì mình sẽ đo 1 2 3 4 cái điện áp này xem nó có nha. Nó 4 con này, một trong 4 con này mà nó mất á thì nó cũng ảnh hưởng đến cái main anh em, không có hoạt động đâu. Nãy mình thấy cái chỗ này nó chết rồi nè. Thì mình sẽ đặt nghi vấn một dấu chấm hỏi ngay cái chỗ cái con này ha. Rồi, bây giờ mình zoom gần lại mình đo cho anh em dễ nhìn nè. Đó, cái chỗ này. Rồi ha. Thì mình sẽ đo cái điện áp chỗ chân này. Cái chân chỗ này. Có nè ha. Đây là 1.8 là mình thấy cũng ok á, có 1.8 nè. Nhưng cái 1.3 này không hoàn toàn không có nha anh em. Chỗ này là 1 nè. Thì có nè ha, chỗ này cũng 1 nè, hai con này chung. Còn cái chỗ này là 1.1. 1.1 thì mình thấy nó còn yếu lắm, nó không chưa tới 1.1 nữa. Rồi ha. Thì ở phía sau á, phía mặt lưng á, thì cái main của mình á, mình đo được chỗ này á, thì mình thấy có một cái dấu chấm cảm ngay đây ha, dấu chấm một cái dấu chấm hỏi ngay đây. Thì mình sẽ đặt nghi vấn ở cái con IC này. Con IC này mà nó chết á thì cái main anh em cũng không có hoạt động được đâu. Thì những cái lần trước á mình sửa thì mình thấy á, là ở cái lỗi mà cái nguồn 0. Ở cái lỗi mà từ 0 này á, 0.1 đến 0.2 á, thì nó sẽ có vấn đề ở chỗ cái con này hơn ha. Con này 0.1.2 á, thì 1 á là nó sẽ bị có vấn đề ngay chỗ cái con IC này. Đó, những cái lần trước á mình làm thì mình thấy như vậy nha anh em. Còn thì nó phát sinh thêm á, mình cũng mình thì mình loại trừ á, mình đang loại trừ tất cả các phần kia thì mình sẽ thấy ở những này. Thì cái con IC này thì mình nghĩ là nó có vấn đề ngay đây, ngay con IC này. Đó, từ 0.1 đến 0.2 mà nó đứng ở đây á thì nó sẽ có vấn đề ngay cổ con IC đó. Hoặc là một cái vấn đề ngay ở đây á, là mình không loại trừ chỗ này nha anh em. Cái con EMC này nó bị có vấn đề à. Thì mà cái con này á, mình nghĩ á là cái phần xác suất nó chết thì cũng có nha anh em. Cái con này á, EMC này chết vẫn có nha, chứ không phải không có đâu. Mà nghĩ cái đời OLED này mà chết cái con này á, thì mình cũng chưa có đặt nặng lên cái con này nhiều, mình sẽ ảnh hưởng đến con này nhiều hơn ha. Mình sẽ nghi vấn ở cái con này nhiều hơn, đặt một cái dấu hỏi ngay con này.
Thì mình có thể là mình sẽ tháo cái con này ra, mình đóng một cái con khác nha. Nếu mà mình có lúc trước mình có một cái trường hợp là mình đóng cái con khác nó hoạt động nha anh em, cái máy nó chạy lại, thì mình nghĩ là ở cái con này thì những cái phần linh kiện hồi nãy mình đo thì thấy nó cũng ok, nó không có bị mất nguồn ở đâu, không có bị chạm ở đâu hết. Thì quy về cái con này thôi, cái con này nó chết thì cái main anh em cũng không có hoạt động được đâu. Rồi ha, rồi bây giờ mình thử cắm cái cục pin, một cái cục pin mới vô nha, để mình coi cái chỗ IC sạc này nó có sạc không. Nếu mà nó có sạc ok á, thì mình sẽ có thể là mình sẽ thay cái con IC này nha, cho anh em xem. Rồi tiếp tục là mình sẽ cắm cái cục pin vô để mình kiểm tra tiếp nha anh em, coi cái phần sạc ở chỗ này nè nó có vấn đề gì không. Rồi mình sẽ gắn cái cục pin vô nha, gắn cục pin vô đây. Rồi mình sẽ lấy một cái dây nguồn mình cắm vô đây để mình sạc. Kiểm tra cho hết luôn nha. Đó, cắm vô đây sạc. Rồi mình chỉnh ở mức 50V ở bên đây ha, để mình đo được cái nguồn, xem có cái nguồn 12V ở đây không. Thì cái ngõ vô ở đây nè, 12V thì nó sẽ nằm ở đây. Đây anh em thấy nè, có nguồn ha, có 12V, có sạc vô nha. Thì có một số trường hợp anh em nói á, tại sao mà cái máy em nó vẫn sạc ha. Thì cái máy mình nó vẫn sạc, mà cái main á, cái lúc mà nó boot vô nó vẫn tối cái màn hình, thì cái nguyên nhân là do ở đây nè. Cái phần sạc của anh em á là nó nằm riêng với cái phần mà giống như là sạc là cái nguồn sơ cấp nha. Nó chia thành hai nguồn sơ cấp, nguồn thứ cấp với một cái nguồn cho CPU với RAM. Thì cái nguồn sơ cấp này á nó hoạt động thì nó chỉ có quanh quẩn ở những cái phần này thôi. Rồi cái phần mà thứ cấp của anh em á, những cái linh kiện này nè nó không chạy, cái nguồn cấp nó có vấn đề thì nó sẽ không chạy cái phần đó, thì nó chỉ chạy cái phần sạc ở đây thôi. Thì nguyên nhân vì sao anh em thấy á, là cắm sạc vẫn sạc mà máy nó không lên, là do cái nguyên nhân ở đây nha. Rồi bây giờ đó mình sẽ lấy cái đồng hồ đo nhiệt để mình đo chắc chắn là cái con IC này nó đang sạc cho cái cục pin này. Đây anh em thấy ha, đang sạc nha anh em. Cái phần sáng đây nè, nó sáng là con IC nó đang nóng lên để nó hoạt động, nó đang hoạt động, nó nóng như vậy á. Nó chỉ cần ba mấy 40 độ thôi nhưng nó đang hoạt động ha. Thì nó hoạt động đây thì nó sẽ cung cấp một cái dòng, nó sạc cho cái cục pin này, để cục pin này á có điện để cung cấp điện cho tất cả các linh kiện. Rồi vậy ha anh em. Thì mình biết á là cái nguyên nhân vì sao á là cái máy không lên, nhưng anh em cắm vô anh em đo dòng chỗ sạc nó vẫn có dòng sạc nha. Rồi ha anh em, thì mình giải thích cho anh em hiểu rồi. Để có nhiều anh em hỏi mình á, tại sao mà em sạc vô mà máy nó không lên, rồi cái nói máy em không có hư. Không phải là không hư nha, nó hư phía bên nguồn thứ cấp á, chứ không phải nguồn sơ cấp, nên nó không có, anh em cắm đo dòng sạc anh em cũng không thấy được cái trường hợp đó đâu. Đây giống như cái trường hợp cái main này, anh em thấy sạc vẫn có ha, nhưng cái máy nó không có hoạt động anh em. Cái máy nó cứ đứng đây hoài. Chỗ này mình thấy nóng này nha, hình như nó vẫn có cung cấp nó vẫn có cấp một cái nguồn gì đó mà nó chưa có hoạt động. Nó chưa có hoạt động cái con IC mà IC nguồn đây. Nó có một cái con IC nguồn đây nè anh em, cho anh em xem. Mình đo coi nó có chạy không. Không thấy con IC nguồn này chạy nha. Đây, vẫn thấy nóng nè. Mình coi nhiệt. Cái nhiệt ở đây là cái con IC sạc này nó chạy nè.
Giờ vô thấy ấm ấm nha nè, ấm ấm là thấy có kết quả. Rồi vậy là mình sẽ thay cái con IC mà nguồn nha, nguồn thứ cấp đó anh em. Đây, con IC nguồn thứ cấp ở đây. Mình thử thay cái con này coi cái men mình nó có chạy không. Cái con này chết đó, cái máy nó cũng bị đứng đứng giống kiểu đó. Mình đã gặp một cái trường hợp như vậy rồi ha anh em. Mời anh em xem tiếp video mình thay cái con IC thử đó. IC này á, có xem cái máy mình nó có chạy không. Rồi ha, bây giờ mình sẽ tháo cái con IC ở trên cái men của cái hồi nãy mình kiểm tra, sẽ tháo ra. Rồi anh em để lên cái vỉ cho nó cố định nha, nó không có bị gập ghềnh. Ok. Rồi. Rồi. Ở trên màn hình anh em thấy là cái con IC 77620 của mình nha. Thì mình sẽ tháo cái con IC đó ra. Bảy 7620. Và anh em lúc gắn nó lại anh em nhớ cái vị trí của nó. Tại vì cái vị trí của nó là nó phải theo đúng cái chiều mới đúng chân nha. Thì nó có một cái dấu thuyết ở đây nè, nó có dấu ở đây. Thì cái chiều mà thuận của cái chữ á, nó sẽ nằm ngang như đây. Thì cái dấu chấm sẽ nằm đây. Rồi bây giờ mình sẽ dùng máy khò để mình lấy cái con IC này ra. Đầu tiên là mình sẽ để nhiệt 3 và gió 3 nha. Và anh em chắc cho cái con này nó nóng lên từ từ. Gió mình để 3. Rồi mình sẽ để một ít mỡ hàng vô. Và anh em để cho cái con IC này nó nóng lên từ từ nha. Với cái phần mà men của mình đó là nó phải hấp thu nhiệt từ từ, chứ anh em đừng có để nhiệt độ nó tăng đột ngột quá. Thì gắt quá thì nó sẽ bị vỡ cái đường mạch đó.
giống như nhiệt độ tăng đột ngột đó là nó sẽ giãn ra rất là nhanh, nó sẽ không kịp và nó sẽ bị vỡ đường mạch, hoặc quá nhiệt nó cũng vỡ đường mạch luôn nha. Nhiệt độ thì mình sẽ đưa lên mức 3, 4, 5. Thì bây giờ mình đang để mức 3 nè. Rồi, mình sẽ để lên mức 4. Rồi, bây giờ mình đưa lên mức 5 nha. Rồi mình chuẩn bị gấp cái con IC này ra. Anh em đụng cái con IC này xem nó có lắc lư á, thì biết là lúc đó cái nhiệt nó đã đủ á, thì cái chân nó đã chảy hết. Còn nếu mà nó chưa có lắc lư á, đụng nó chưa có di chuyển được á, thì nó chưa có đủ nhiệt đâu nha anh em. Đừng có cố mà nạy ra, nó sẽ đứt cái chân trên men á. Nên mình phải quan sát coi nhiệt có đủ chưa. Anh em thấy cái tụ mình đụng vô nó chạy không? Nó là nhiệt nó đủ rồi, mà cái con IC này nó chưa có. Đó. Ok. Rồi, mình gấp được cái con IC này ra nha anh em. Thì mình để cho cái men mình nguội chút xíu, rồi mình sẽ vệ sinh những cái chân ở trên đây. Nó có những cái chân chì còn dư nè, mình sẽ vệ sinh sạch hết luôn. Rồi ha, để hàn được những cái đường mạch mà nhỏ, anh em sẽ dùng cái mỏ hàn đầu nhỏ như vậy. Cái đầu này nó rất là mảnh nha, mình sẽ xài cái đầu mỏ hàn này để mình hàn được những cái chân mà nhỏ nha. Thì nếu mà anh em không có cái đầu mỏ hàn này, anh em bắt buộc là phải mua rồi. Anh em không có xài những cái đầu này được đâu, cái đầu này đầu to nha. Rồi, bây giờ mình sẽ vệ sinh những cái chì dư ở trên cái men của mình nha anh em. Anh em dùng cái mỏ hàn ha. Mình dùng một cái mỏ hàn mà đầu nhọn á, chỉnh nhiệt hơi cao một chút. Rồi, và một cái dây hút chì. Cái dây hút chì này mình có chì sẵn rồi nha anh em, để nó trung hòa những cái chì cũ á. Mình bắt buộc mình phải có những cái chì này để mình trung hòa được.
Rồi mình sẽ đưa vô, em kéo một đường cho mình. Đó. Cứ kéo một đường cho mình. Đó. Cho chì nó đi ra bớt ha, tản ra bớt. Rồi tiếp tục. Đó. Rồi mình làm thêm một lần nữa ha. Nó còn chì, nó còn dính ở giữa nhiều nè. Bị dính này anh em quẹt vô đây cho nó chọc cái này. Nhiệt chưa đủ. Rồi. Ở khúc mấy cái góc này mình thấy nó còn dính chì nhiều anh em, mình làm tiếp một lần như vậy nữa nha, cho nó sạch luôn. Zoom vô cho nó dễ mình xoay vị trí này cho nó thuận tay ha. Rồi. Còn một miếng ở đây nữa. Cái góc ở bên trái nè, cái góc này nó còn chì nhiều. Rồi ok. Rồi cái đến mình sẽ lấy cái dây hút chì để mình làm sạch chì một lần nữa nha. Đây, mình sẽ lấy một cái dây hút chì. Cắt một đoạn nhỏ. Và anh em gấp lại như vậy nha. Gấp đôi lại. Gấp đôi lại như vậy. Rồi. Cái đến mình nhúng vô. Rồi. Đầu là mình làm sạch từ dưới lên trên. Anh em kê vô nè, anh em quét lên.
Đó, anh em thấy cái cách của mình nó làm rất là đơn giản ha, nó không có bị chóc đường mặt. Còn anh em mà làm mới đầu nó còn cái chì cũ á, mà anh em làm không cẩn thận là nó sẽ chóc cái đường mạch đó. Rồi, nó còn một chút xíu ở trên cái góc nữa, mình xay cái miếng chỉ của mình và mình làm sạch cái phần gốc ở trên. Rồi, ok, là sạch rồi anh em. Thì xong á thì mình sẽ dùng cái dung dịch để mình vệ sinh lại. Rồi, anh em xịt một ít dung dịch mà dầu nha, cái này vệ sinh rất là sạch, anh em xịt một ít thôi. Đó. Rồi mình sẽ dùng cái bàn chải để mình chà cái này ra, anh em để cho chút xíu cỡ 5-10 giây á, cho nó thấm cái dung dịch đó đi. Rồi mình sẽ chà ra. Anh em thấy không, cái dung dịch đó mình xịt lên cái mình chà là nó sạch sẽ luôn, mấy cái nhựa thông này kia nó sạch hết luôn, mở hàng nhựa thông đều sạch luôn nha. Rồi nếu cẩn thận anh em xịt thêm một lần nữa cho nó sạch luôn. Rồi sau đó thì mình sẽ xịt một cái dung dịch, cái này là nó làm sạch dầu nha anh em, cái kia thì nó chỉ là tẩy mạnh thôi, nó sẽ để lên một cái lớp dầu. Mình xịt cái này lên để mình tẩy dầu nè. Đó. Rồi xịt một lần nữa. Rồi khi đó là sau đó mình lấy cái khăn này mình chậm lên để mình thấm hết tất cả các những cái đồ mà nó dư á, nhựa thông dư này kia, nó thấm lên hết. Rồi. Rồi, ok nha anh em. Cái đó cái men mình nó đã sạch như vậy rồi thì mình sẽ lấy cái con IC mới mình đóng lên ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tạo cái chân trên cái con IC mới cho anh em xem nha. Rồi mình sẽ đóng vô cái men này và sau đó mình sẽ test lại. Rồi bây giờ mình sẽ đóng cái chân của con IC này lại trước. Và trước khi đóng á, mình phải làm sạch cái chân nha anh em. Mình tạo cái chân mới á, mình phải làm sạch những cái chân cũ này đi hết. Rồi anh em xem cách của mình làm vệ sinh cái chân của con IC này nha. Trước hết là mình cũng dùng một cái đoạn dây hút chì anh em, mình
vệ sinh cái chì cũ đi nha. Chì cũ thì không có sử dụng lại được thì mình phải bỏ, mình phải làm cái chì mới lên. Cho mỏ hàng nó hơi nóng một chút. Đó, anh em kéo anh em lên qua là nó sạch chì. Đó, thấy không? Rồi. Rồi mình lấy một cái dây hút chì mới á, mình vệ sinh qua một lần nữa cho nó thật là sạch cái chân ha. Rồi, ok. Rồi, sạch sẽ rồi. Xong rồi thì mình lấy ra, mình vệ sinh lại thôi. Mình vệ sinh trực tiếp trên đây luôn cũng được anh em. Em xịt dung dịch vệ sinh lên. Xịt ít thôi. Rồi, mình lấy khăn mình lau qua. Vậy là sạch thôi. Cẩn thận thì anh em làm một lần nữa ha. Xịt lên một lần nữa. Rồi, mình lau qua. Rồi. Rồi, xong rồi mình lấy con IC ra. Đây, mình lấy con IC ra. Rồi cái bước kế đến đó là mình sẽ tạo chân cho con IC này nhé. Anh em thấy mấy cái chân mà tròn tròn nhỏ nhỏ đó là mình phải tự tạo. Nó được tạo từ những cái chì á anh em, chì bột á. Thì mình đổ chân lên đó, thì nó sẽ ra những cái chân tròn như vậy. Thì cái này là thành quả mình vệ sinh cái chì cũ thì nó sẽ bóng như vậy ha. Đó, nó sạch như vậy. Đó, anh em có thể xem ha. Rồi để làm đậy chân cái con IC này anh em, thì anh em phải có những cái dụng cụ này cho mình nha. Một cái chì bột nha, với một cái giống như một cái tấm tấm làm chân ha. Thì nó sẽ có những cái chân ở trên đây nè, nó sẽ khoét những cái chân ở đây cho anh em. Thì anh em có thể là anh em tra cái buộc chì này vô, anh em nó sẽ tạo được những cái chân ở trên đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành làm cho anh em xem luôn.
trước hết mình lấy cái bột chì này ra trước cho anh em xem. Đây, cái bột chì. Bột chì thì mình sẽ lựa cái chỗ mà nó không có bị khô quá nha. Ướt quá cũng không được mà khô quá cũng không được. Lấy cái chỗ mà vừa vừa này. Cái này anh em phải làm xong anh em phải đóng lại, không nó sẽ bị khô quá. Đó, mình sẽ lấy một miếng đây, dít một miếng thôi nha, không đừng lấy nhiều quá nó không có, nó sẽ bị dư á. Nó không có, mình không có xài hết thì mình phải bỏ. Rồi mình đóng chặt lại để kiểm tra cái độ mà đậm đặc của nó. Mình sẽ dùng cái này, mình nó nhão nhão như vậy là được, đừng có đặc quá mà đừng có khô quá, đừng có lỏng quá ha. Đây anh em có thể thấy nó còn ướt nha, có một chút xíu là hơi ẩm ẩm đây. Còn nếu mà anh em muốn cho nó thiệt khô quá thì mình sẽ chét ra một cái tờ giấy. Đây, mình sẽ dùng một cái tờ giấy này, chét ra, mình làm cho nó khô xuống một chút. Rồi, vậy được rồi. Rồi, bây giờ mình để này qua một bên ha. Mình sẽ để cái con IC lên. Bây giờ mình lấy con IC này là mình để. Mình sẽ tạo chân cho anh em xem. Mình sẽ để con IC nằm ngay vị trí chính giữa này. Đây. Đó, mình để con IC nằm đây ha. Rồi, mình sẽ để cái tấm nhôm này lên cho nó vừa ngay cái chân này. Đó. Em để cho nó đúng vị trí nha, mình canh chỉnh chút cho nó vừa. Ok, khi thấy nó vừa rồi thì mình sẽ cố định nó lại ha. Rồi mình sẽ lấy cái bột chì hồi nãy mình sẽ chét vô, anh em ấn xuống ha, anh em kéo qua, ấn xuống kéo qua. Cho nó vô nhiều chì nhất có thể nha. Bởi vậy nếu mà nó ướt quá thì nó cũng không có tốt nha, tại vì ướt quá là nó sẽ, chân này nó sẽ lem qua chân kia. Mình phải cho nó khô. Ấn tiếp. Rồi, ok. Khi mình thấy những cái chân này nó đã vô bột chì hết rồi thì mình sẽ tới cái công đoạn là mình sẽ khò cái máy khò lên. Mình dùng máy khò mình khò lên ha.
Ok. Bao qua sơn cái. Rồi. Bây giờ mình sẽ lấy cây nhíp mình cố định lại chỗ cái chân này. Rồi mình sẽ dùng máy khò mình khò lên ha. Cố định lại. Đợi cho nó khô quá anh em, để cho nó hạ nhiệt độ xuống rồi mình dỡ cây nhíp lên nha. Rồi nhả nhíp lên, mình sẽ lấy cái con IC này ra. Đây, cái con IC đây ha, sẽ lấy ra. Rồi thành quả của mình là anh em thấy những cái chân của con IC nè. Đây cho anh em xem. Đó, zoom lại gần ha. Đó, những cái chân mà nó đều như vậy là ok nha. Rồi, bây giờ mình lấy máy khò anh em, mình khò cho những cái chân đó, nó chạy, những viên bi nó chạy đều lại nha. Đây, anh em khò nhiệt sơ qua là những cái viên bi này nó sẽ đi đều lại ha. Đó, nó bóng lên liền. Đó anh em thấy ha. Rồi, bây giờ là mình sẽ cho một miếng mỡ hàng lên luôn. Đó, ngay giữa nữa. Rồi ok ha. Vậy là mình làm xong chân rồi nha anh em. Thì giờ mình đóng lên con IC này lên cái men thôi. Rồi bây giờ mình sẽ đóng lại con IC nha anh em. Rồi cái cách mình đóng IC lại á, thì cũng phải có cách nha. Thì mình sẽ hướng dẫn cho anh em cái cách đóng con IC của mình. Thì đầu tiên á, thì mình sẽ cho một ít mỡ hàng lên trên cái men của mình. Chích một ít mỡ hàng nha, cho nó làm nóng ở đây. Và cho mỡ hàng lên, cho mỡ hàng đều luôn. Rồi ok.
Rồi khi cho mỏ hàng đều như vậy á, xong rồi thì mình sẽ gấp cái con IC lên, mình sẽ cho con IC nó cố định ở trên cái men nha, và mình sẽ để cho nó khoảng 5 tới 10 giây để cho nó cái chân á nó dính lên, rồi mình mới bắt đầu giảm nhiệt độ xuống. Rồi bây giờ là cái bước mình làm cho anh em xem, sẽ để con IC cho nó đúng chiều. Đúng chiều và đúng vị trí nha. Đó. Anh em coi cái con IC của mình nè, cái dấu mà dấu cộng ấy, thì nó sẽ cái chiều cái con IC nó sẽ nằm vậy đó. Nó có một cái dấu khuyết á, thì nó sẽ nằm theo cái chiều ngang, theo cái chiều thuận của cái dòng chữ nha, thì nó sẽ nằm như vậy đây đó, cái dấu khuyết ở đây nè, thì cái chữ mắc 77620 á, nó sẽ nằm ngang như vậy thì đúng. Rồi bây giờ mình sẽ để cố định cái con IC trong khoảng là 5 tới 10 giây để cho nó dính một phần lên cái men á, rồi xong bắt đầu mình hạ nhiệt độ xuống, mình cho nó dính tất cả các chân ha. Rồi bây giờ mình sẽ làm cho anh em xem. Rồi, mình cho nó dính xuống nè. Ở đây mình làm á, mình thấy mình bị che cái dấu khuyết nha anh em coi. Mình đưa cái con mình bị che cái dấu khuyết ha, để mình thử xoay cái men lại coi mình có bị che không. Thì mình muốn cái dấu khuyết đó mình phải thấy được cái dấu đó nha anh em, mình không muốn che. Thì mình thử xoay cái men lại để mình làm đó, coi nó có bị vấn đề đó hay không. Ở đây mình xoay cái men lại vậy. Rồi. Khi mình xây cái men lại á, thì mình đã thấy được cái dấu khuyết anh em, thấy cái dấu khuyết bên đây nè, có một cái dấu chấm này nè, thì mình thấy an toàn hơn ha. Rồi thì bây giờ mình sẽ để cái men ở theo cái chiều này luôn. Rồi mình sẽ được cố định cái men mình đây đó. Rồi anh em thấy nó dính vô một phần à, để kiểm tra coi nó có dính chưa thì anh em đụng nhẹ nhẹ thử coi nó để dính một phần là được anh em, nó không cần phải dính chặt hết đâu. Thì hồi á mình đưa cái nhiệt độ vô nó sẽ tự chạy những chân lại. Đây mình thử nha, đó nó dính một phần, anh em đụng nhẹ vô nó đâu có đi đâu ha. Thì bây giờ là mình sẽ khò tiếp tục nha.
xoay cái men lại. Bên đó mình cảm giác hơi bị dướng. Rồi ok. Bên đây thì mình lại thấy cái men nó hơi xéo ha. Ok, không sao. Nó đã vô như vậy á, thì hồi những cái chân á, nó cũng di chuyển anh em, không sao. Giờ anh em để gió nhiệt ở mức 3 nha, 3.5 á. Rồi mình sẽ khò vô. Rồi anh em cứ để cho nó nóng cái con IC này lên ha, và mình khò chung quanh đây. Mình đừng có đẩy, lúc này mình đừng có đẩy con IC nha anh em, để nó tự nhiên nó đi á, thì nó sẽ ok hơn. Những cái chân nó không có bị xê dịch nhiều. Còn anh em cố tình anh em đẩy nó thì cái chân nó sẽ bị chạy á. Cái bước mà mình tăng gió nhiệt lên, gió 3 nhiệt lên 4 á, thì mình sẽ đụng nhẹ con IC nha. Lúc đó là mình test con IC đó là mình biết coi nó có đã chảy hết tất cả các chân chưa. Rồi anh em thấy con IC mình nó đều hơn chút xíu rồi thấy không. Đó. Bây giờ mình tăng nhiệt lên 4 nè. Và lúc này mình sẽ được quyền mình đụng nhẹ cái con IC một chút xíu thôi. Đây. Đó. Mình cho nhiệt vô. Mình đụng ok. Đó, nó đi về anh em thấy không? Đó, nó đi về như vậy là ok rồi. Rồi. Rồi, giờ mình để lên 4.5 để mình khóa cái con IC này lại. Để mình chắc những cái chân nó đã vô hết ha. Rồi, ok. Rồi. Sau đó mình sẽ đợi cho cái con IC này nó nguội nha. Rồi mình sẽ lấy ra mình test cho anh em xem. Rồi ha. Vậy là mình đóng cái con IC 77620 xong rồi anh em. Thì bây giờ mình cắm vô cái mặt test dòng để mình test lại nha. Rồi. Sẵn mình sẽ vệ sinh cái con IC này luôn, nãy mình chưa có vệ sinh nữa. Xịt cái dung dịch vô để mình vệ sinh luôn ha. Anh em làm xong anh em nhớ vệ sinh lại cho khách nha. Người ta nhận được cái máy mình ta cũng thích nữa. Nếu mà mình sửa được hay không được á thì đó không thành vấn đề, mà cái máy á, sửa nó nhìn mới này kia. Ok ha. Rồi mình vệ sinh lại rồi. Rồi bây giờ mình cắm cái mặt test dòng vô để mình test coi nó có chạy không nha. Cầu trời là nó chạy nha anh em. Nếu mà chạy thì rất là ok. Còn nếu mà nó không hoạt động thì tới đây là hết rồi nha anh em. Mình chịu. Bó tay. Nhiều cái con switch nó hư những cái lỗi mà mình không thể lường trước được nha. Anh em ơi, nó vẫn bị cái lỗi đó nha. Đây. Hồi nãy mình rờ cái chỗ cái con Cebu thấy nó nóng nóng quá nha nè. Có khi nào chạm cái con Cebu không ta? Bị nóng ở chỗ Cebu nè.
Rồi, vậy là không được anh em ơi, không thành công rồi. Mà mình hồi nãy mình đóng cái con IC đó là thành công rồi nha anh em. Thì cái lỗi nó vẫn là như vậy, thì có nghĩa là mình nãy giờ mình đóng con IC mình làm á, tất cả mọi các bước đều ok hết, thành công rồi. Thì nó cũng bị cái lỗi đó, chứ không phải mình đóng con IC này không được mà mới ra cái lỗi đó. Lỗi đó là nãy giờ trước khi mình làm á nó đã bị ha. Rồi, thì cái main này á là không làm được nha anh em, không sửa được á, chắc là mình gửi lại cho khách thôi. Thì cái lỗi này á thì nếu mà loại trừ tất cả các nguyên nhân á thì mình nghĩ là cái con này nó chết. Cái tình trạng cái con này chết nó cũng có cơ hội lắm nha anh em. Tại vì cái con mà bộ nhớ trong này anh em mà anh em xài thời gian á, nó có thể chết bất kỳ lúc nào. Mà nếu mà cái này nó chết á là cái máy anh em như dục luôn á nha, không có làm gì được đâu, trừ khi anh em hack hay làm gì đó can thiệp lên cái con này thôi. Chứ anh em mà chúng chơi online á, anh em giữ cái con gốc này lại chơi mới được nha. Còn anh em can thiệp hack này kia là không chơi online được, chỉ chơi hack thôi nha. Rồi, thì cái video mình tới đây là hết rồi nha anh em. Nếu anh em thấy cái video mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Còn anh em mà muốn duy trì cái kênh mình lâu dài hơn á, anh em cho mình cái nút thank nha, và cái nút donate và cái nút Patreon để mình có kinh phí để thực hiện cái kênh này ok hơn, và mua các thiết bị mới quay hình đẹp hơn. Cũng như các thiết bị mình đang quay đây đó, mình phải bỏ tiền mình tự mua nha anh em. Mình đang xài máy quay Sony nha, và lens cũng khá tốt á, cái lens xịn nó mới ra được chất lượng như vậy. Rồi ha anh em, thì cái máy như này á thì qua cái video này á thì mình muốn hướng dẫn cho anh em cách đóng cái con IC77620 nha. Và các bước mình hướng dẫn cho anh em á thì đóng là con này nó ok luôn, nó không có bị lỗi đâu, nó rất là good đó. Mà do cái main này nó bị một cái lỗi ở cái chỗ khác á thì nó không có hoạt động thôi. Rồi chào anh em nha, chúc anh em thật là nhiều sức khỏe và thành công.